Xin chào các anh em. Tình hình là em đã vạch tít xe Bắc Tuấn ra và cưỡng đoạt được cái lọc gió theo bác Kiên nói là công nghệ mới này. Và để hôm nay để em lắp thử vào cho anh em xem là nó có gì mới không. Đó, trước hết là anh em thấy ở đây là khoang máy của con NP300. Em quay là em phải tránh cái biển số ra, bởi vì là sau này nhỡ bên hãng lại bỏ bảo hành của em thì chết. Đó, đây là cái lọc gió bằng vải cotton tẩm dầu của Hurricane. Đấy, các bác, trước đây thì em vẫn đang hay dùng hàng cây nen, nhưng mà thấy bác Kiên nói rằng là hàng Hurricane ngày xưa là sản xuất cho cây nen, cho nên là em thử xem sao. Đó, xong rồi thì mang từ tận ngoài Bắc vô, thì đây là các bạn sẽ thấy là đây là cái lọc gió Hurricane. Theo em thấy thì cái này được finish tốt hơn là cây nen, bởi vì nhìn những từng cái chi tiết cao su, rồi cái độ đều của lưới, rồi mặt trước mặt sau đó, thì nó trông có vẻ là ngon hơn cây nen. Đó, nhưng mà chưa biết là vào thử như nào. Rồi, còn đây là khoang máy của xe em. Đó, các anh em thấy giống như tất cả các khoang máy khác thôi, không có gì cả. Tức là con lọc gió này có thể dùng cho tất cả các dòng Navara NP300 hiện giờ. Đó, còn đây là bộ phận lọc gió. Các anh em sẽ thấy là lọc gió sẽ đi qua đây, đi qua cái đường này, đi xuống dưới của bộ lọc, sau đó nó sẽ đi từ dưới đi lên phía trên và đi ra cái ống này. Đây là cái cảm biến lưu lượng gió, nó hay gọi là MAF. Đó, nó sẽ đi theo đường này đi vào bộ turbo, rồi qua intercooler, rồi nó vào máy. Thì ở cái việc nâng cấp lọc gió này là một trong những cái việc nâng cấp mà đơn giản nhất đối với xe hơi, mà gần như là tất cả anh em đều có thể làm được. Nó đơn giản như là các anh em nâng cấp RAM của máy tính ấy, cứ tháo ra nhét vào thấy vừa là ok. Đó, tuy nhiên là các anh em cũng lưu ý là việc nâng cấp lọc gió này, nếu mà ở Việt Nam thì em nghĩ khả năng là khi vui thì không sao, chứ khi mà có vấn đề lớn thì khả năng là sẽ bị mất bảo hành, bởi vì hãng sẽ không thể chịu trách nhiệm cho cái việc mà có một cái dị vật hay có một cái gì đó lọt vào trong động cơ. Có thể là do lúc anh em ta lắp, hay cái thứ hai là do cái lọc gió không đảm bảo chất lượng. Và một trong những cái lỗi phổ biến của cái việc thay lọc gió này là cái cảm biến không khí nó sẽ bị dầu bám vào. Mà dầu bám vào bởi vì do cái lọc này nó sử dụng dầu, thế cho nên là nếu mà sờ đây là anh em thấy nó hơi dính dính chút, thì nếu mà khi mà ta phun lại dầu ấy, thì nó sẽ nếu mà phun nhiều quá nó sẽ dính dầu ở đây. Và khi gió ở cái động cơ diesel, cái lượng gió hút vào nó cực kỳ mạnh, cực kỳ nhiều, cho nên là khi mà với cái lực hút mạnh như vậy thì dầu nó có thể bám vào cái sensor đây. Đó, ở cái bộ phận phía trong này, làm cho cái sensor này hoạt động sai, và khi nó hoạt động sai thì nó sẽ không biết được cái lưu lượng gió vào bao nhiêu để mà bơm nhiên liệu vào cho phù hợp, dẫn đến là sẽ báo lỗi. Thì để giải quyết cái vấn đề cái cảm biến lọc gió, đôi khi nó có thể dính bẩn hoặc là dính cái dầu do cái lọc gió nó dính vào, thì đây là giải pháp của em. Đây là chai Mass Airflow Sensor của hãng CRC của Mỹ. Thì ngoài Hà Nội thì các bác có thể qua gara Thay Phân của bác Tuấn ở đường Trần Kim Xuyến để mua. Còn trong Sài Gòn này thì em mới chỉ tìm thấy ở chỗ gara của gara ABO trên đường Nguyễn Văn Linh thôi. Thì một cái chai này nó cỡ khoảng từ 300 đến 400 ngàn, làm cái dung dịch phù hợp nhất để giải quyết cái vấn đề là bị bẩn cái cảm biến lọc gió. Bây giờ em sẽ hướng dẫn các bác cái cách mình tự thay cái bầu lọc gió này. Thì đây như các bác biết, đây là cái phần bầu lọc gió. Cách thay rất đơn giản thôi. Hầu hết là các cái xe nó chỉ khác nhau đôi chút. Thì với cái xe NP300 của anh em mình thì nó sẽ có hai cái lẫy ở đây. Thì ta chỉ cần gạt hai cái lẫy này ra là xong. Phía sau này nó chỉ là hai cái ngạt, thì bằng cái cách là ta kéo nó ra một chút đó, vậy là nhấc lên là xong. Đó, tuy nhiên là đây là cái cách mà để khi mà anh em thay thôi. Nhưng hôm nay em sẽ làm cái cách cái động tác nữa, đấy là anh sẽ
tháo cả cái nắp, em lật cả cái nắp phía trên này ra để còn em sẽ vệ sinh luôn cái cảm biến lọc gió, bởi vì cũng lâu rồi em cũng chưa có vệ sinh nó. Thế thì bây giờ em sẽ tháo cái vòng siết ở đây ra. Đó, rất đơn giản, các bác có thể dùng tua vít, còn em ở đây em tiện dùng cái này cũng được, có thể áp dụng được cho cả hai cái. Thì đầu tiên các bác thấm nó vô, cứ xoáy ra thôi. Đó. Thì các bác sẽ thấy là rất là dễ dàng để lật ngược nó ra. Ở đây nó có một cái dây ở phía này và em đang lười, em không muốn tháo nó ra, thì cái việc mà vệ sinh cũng không cần thiết lắm phải tháo nó ra, thì chỉ cần mở nó ngửa lên như vậy là anh em có thể thấy được rồi. Đó, thì cái việc vệ sinh là bây giờ em sẽ dùng cái chai CNC này, em phun vào phía trong này, bởi vì cái phần cảm biến lọc gió nó sẽ nằm ở đây. Ở cái góc quay này anh em có thể không thấy, nhưng mà cũng không cần thiết lắm, thì anh em chỉ cần thấy là em xịt nó vào cái phía bên dưới của cái nắp khoang này qua cái ống này. Đó, thì cảm biến ở đây nó sẽ được làm sạch. Đó, thì bây giờ em sẽ nhấc cái này ra đã. Rồi, nhưng mà trước khi đó thì em có một cái động tác mà em vẫn thường xuyên em vẫn làm cho nó cẩn thận, và để khi vệ sinh đó nó sẽ không ảnh hưởng gì đến vấn đề động cơ của mình. Đó là em sẽ bọc cái cổ này lại bằng cái này, bằng cái miếng nhôm bọc thực phẩm này của bà cả. Đó, thì bây giờ em sẽ bọc nó lại, phòng ngừa cái trường hợp dán rồi là cái gì đó ai mà biết được. Anh em mình còn quay video ở đây. Đó, thì em bọc nó lại. Thì cái này có một cái rất tiện lợi để các bạn có thể để bóp nó kín khít vào trong này. Đó, không như ví dụ như bịch ni lông hay gì đó thì nó sẽ phùng nó khó hơn. Đó, ok, xong. Bây giờ em sẽ dùng Master Flow Sensor Cleaner. Ok. Em cũng cố gắng tìm những cái thương hiệu, đã thử tìm những cái thương hiệu khác của bên 3M hoặc là Sonax hay là những hãng khác xem có không, nhưng mà không hiểu sao mà cho tới giờ thì tại thị trường Việt Nam mình mới chỉ có mỗi CRC có cái dòng sản phẩm cho cái làm sạch cái vệ sinh cái cảm biến. Ok, rồi, bắt đầu. Thì cái mà em làm là em cứ xịt thẳng vào đây thôi. Tiếp đến đầu phía bên này. Rồi, cố gắng xịt làm sao nó hết các cạnh của cái miếng nhựa, cái miếng cảm biến bên trong này. Đó, em xịt luôn cả cái bầu phía trên này luôn, bởi vì cái này nó sẽ khô rất là nhanh, chỉ trong vài giây thôi là nó đã bốc hơi, nó khô hết rồi. Thế nên anh em cứ xịt thoải mái đi, không có ảnh hưởng gì đến nhựa này rồi là cao su gì cả. Thậm chí em vệ sinh luôn cả cái phần dưới này. Rồi, ok. Đó, thì để đây một chút để cho nó khô. Trong cái lúc mà đợi nó khô, nó bốc hơi một chút thì anh em cùng xem qua hai cái loại lọc gió này. Đây, cái bên phải em là cái Hurricane. Đó, thì về kích thước thì chắc chắn là nó tương đồng với nhau rồi, thế nên sẽ không thể lắp vừa được. Nhưng mà ở đây cái chiều cao của nó thì có khác, là anh em sẽ thấy là cái chiều cao của nó rõ ràng là nó cái độ dày của nó mỏng hơn rất nhiều so với cái nguyên bản. Thì có lẽ là cái này cũng không quan trọng lắm, bởi vì thực ra cái nguyên bản thì bản thân nó là bằng giấy, cho nên là nó phải dày hơn thì nó mới có cái độ lọc nó tốt hơn. Còn cái của Hurricane thì là vài thẩm dầu, cho nên là bản thân cái độ lọc bụi bẩn của nó đã là rất là tốt rồi, cho nên anh em chắc là không cần phải lo gì về vấn đề này. Thì theo cái thông số của nhà sản xuất thì nói rằng là cái lọc gió Hurricane này có thể làm tăng công suất của máy từ 1 đến 5 mã lực. Đó,
là lý thuyết thì như vậy. Nhưng mà em nghĩ rằng là ngay cả khi anh em mình không có nhu cầu lắm về cái chuyện là độ tốc độ, thì cái lọc gió này nó đã có tác dụng trong những cái trường hợp ví dụ như là một số anh em ví dụ ở trên vùng cao như Sơn La hay là Lai Châu, thì anh em biết là càng lên cao cái mật độ không khí nó càng loãng thì cái lượng oxy trong không khí nó càng ít, thì khi anh em thốc ga hay đạp ga đó thì cùng với một lượng không khí như vậy, cái oxy nó vào với cái lọc gió nguyên bản như này thì cái lượng oxy vào nó sẽ rất là thấp. Thì để bù lại cái lượng oxy thiếu hụt đó thì ta bằng cách là ta thay cái lọc gió này thì cái lượng không khí nó vào nhiều hơn thì sẽ tăng được cái lượng oxy vào động cơ hơn. Cái trường hợp thứ hai mà anh em nghĩ, mình nghĩ là nên thay, đó là cái trường hợp anh em hay tải nặng này, hay đi gọi là off-road hay những cái điều kiện khó khăn, thì cái đặc trưng của cái động cơ diesel là nó sẽ cần được cái lượng không khí vào rất là nhiều, nhất là khi anh em chạy ở cái vòng tua cao mà ở cái số thấp đó, thì cái này nó có thể bù vào cái lượng gió để tránh cái tình trạng là dư dầu, dư nhiên liệu đó. Cái trường hợp thứ ba nữa đó là dành cho các anh em nào muốn thực sự tiết kiệm tiền. Vì sao tiết kiệm tiền so với cái này? Cái này bản thân em mua ở hãng Nissan thì nó có giá cỡ cả công cả VT nó cỡ khoảng 500.000, và theo khuyến cáo của hãng thì thay vào khoảng 4 vạn km. Còn cái lọc gió Hurricane này thì nó có thể dùng trọn đời, tức là các bạn có thể dùng đến 1 triệu km, mà theo như nhà sản xuất nói thì tức là dùng trọn đời rồi. Nhưng mà nó có một cái hay hơn nữa, đấy là cái việc là trong trường hợp mà anh em đi trong những điều kiện khó khăn, ví dụ như là đường bụi, em nói không phải là lên đèo dốc gì cả mà chỉ là đường bụi, thì với lọc gió nguyên bản các bác phải thay trong khoảng 2 vạn đó. Hay là các bác ví dụ đi như trong thành phố với tốc độ chậm, đường tắc 1 tiếng đồng hồ chỉ đi được cỡ 1-2 km, thì rõ ràng là cái thời gian phải thay cái lọc gió nó là cái điều kiện hoạt động khó khăn mà, thì các bác phải thay lọc gió sớm hơn. Thì với cái này các bác không cần phải thay, tiết kiệm hơn rất nhiều, chỉ việc làm vệ sinh với cái bộ vệ sinh thì các bác cứ hỏi bác Kiên Cat Pro xem sao. Rồi ok, bây giờ em sẽ lắp nó vào đó. Đây là khoang lọc gió, tất cả mọi thứ sạch sẽ, lắp nó vào thì các bác sẽ thấy đặt nó vừa khít ở phía trong đó. Cái chiều ngang của nó thì ok, em thấy cái chiều dài, cái chiều này thì hai bên nó thừa ra khoảng cỡ mấy ly, nhưng mà không có vấn đề, bởi vì là nó cái hộp của mình nhựa đây nó đã có cái gờ rồi thì chắc chắn là nó sẽ không bị lọt vào. Rồi vậy là xong. Bây giờ em gỡ cái này ra đó, nó ra đây. Bây giờ lắp vô, em sẽ lắp cái này trước đó. Như vậy, mở ra sao thì lắp vào như thế, siết vô. Cái này nó khít thì anh em cứ siết nó tương đối chặt một chút, nhưng mà đừng có chặt quá để nó hư cái cổ hút. Rồi, như vậy là ok. Lắp nó vào. Thì vì là nó hai đằng sau nó là cái ngàn nên mình phải đẩy cái ngàn phía sau nó vào trước, sau đó mới đến hai cái lẫy đằng trước. Thì khi nó vào vừa được thì mọi thứ nó sẽ rất là trơn tru, nó sẽ vừa khít vào như thế này. Và bây giờ ta chỉ việc kéo nó lên thôi. Rồi, một bên. Rồi, xong. Ok. Chà, ok. Đó, vậy là em đã làm xong. Bây giờ em sẽ thử test cái này cho anh em coi sao, và sau đó thì sẽ chạy một vòng về Vũng Tàu để xem cái khả năng tiết kiệm nhiên liệu nó có cải thiện hơn so với cái lọc gió nguyên bản hay không. Anh em đã xem cái video so sánh cái tiếng máy giữa hai cái loại lọc gió nguyên bản theo xe và cái lọc gió mới, thì
ở cái vòng tua máy thấp và khi xe chạy ở chế độ không tải thì em cũng không nghe thấy có cái sự khác biệt gì trong cái tiếng máy cả. Nhưng mà khi mình đạp thốc ga lên một chút và ở cái vòng tua máy nó cao cỡ khoảng 2.500 đến 3.000 thì cái tiếng máy ở với cái lọc gió Hurricane mới thì nghe nó không còn bị khan hay là bị cảm giác là mình thiếu gió như cái lọc gió nguyên bản. Thì đấy là một cái mà em cảm nhận được. Còn khi đi trên đường này thì có một cái em cảm nhận thấy rất là rõ, đấy là cái việc ở cái vòng tua thấp, nhất là khi đi trong thành phố, đi trong nội thành thì thứ nhất là không còn cái hiện tượng gào máy lên rất là lớn tiếng như trước nữa, mà như một số anh em vẫn nói là xe Navara của mình là cái tiếng máy nó rất là lớn. Thì hiện giờ mỗi lần chuyển số từ 1 lên 2, 2 lên 3 khi đi trong nội thành là cái tiếng máy nó đã bớt đi rất là nhiều và chuyển số êm ái hơn rất là nhiều. Cái thứ hai là em cảm thấy là cái việc chuyển số nó diễn ra sớm hơn, và cụ thể ở đây là khi đi trong thành phố cũng vậy thôi. Và bây giờ là em đang đi trên cao tốc Long Thành Dầu Dây thì như mọi lần em căn khi chuyển số từ số 4 lên số 5 thì em để cruise control nó phải rơi vào khoảng 58, tối thiểu là 58 km/h thì xe nó mới chuyển số lên số 5. Đó, thì hiện giờ với cái lọc gió mới thì chỉ cần ở tốc độ 56 km/h hoặc thậm chí một số đoạn là chỉ cần 55 km/h thôi là em đã thấy nó chuyển từ số 4 lên số 5 rồi. Thì tức là với cái lọc gió mới thì rõ ràng là cái hộp số mới, hộp số nó nhận được cái công suất máy lớn hơn, cho nên là nó cho phép xe được chuyển số lớn hơn từ 2 đến 3 km/h. Thì đấy là cái mà em cảm nhận được, thấy thứ nhất là rất là rõ ràng và có thể kiểm chứng được là bằng chế độ cruise control. Thì còn một cái nữa là khi mình đạp thốc ra ấy, thì bình thường với những xe động cơ diesel, nhất là ngay cả Navara cũng vậy thôi, xe nào cũng vậy, thì cái khói ở phía sau nó thải ra một lớp khói đen đặc rất là rõ ràng. Thì bây giờ với cái lọc gió mới thì em có thể nói là cái lượng khói nó đã nhìn thấy nó chỉ là một cái lớp, nó chỉ là một cái màn khói không đen đặc mà chỉ là mờ một chút thôi và nó tan ngay lập tức. Thì đấy là cái mà em cảm nhận thấy rất là rõ ràng. Đó, còn bây giờ thì em sẽ chạy đi Vũng Tàu để mà thử xem là cái khả năng tiết kiệm nhiên liệu, cái tiêu thụ nhiên liệu của cái lọc gió này nó như thế nào. Bởi vì để xem là với cái lượng gió vào nhiều hơn thì liệu rằng là cái cảm biến nó có cho nhiên liệu vào nhiều hơn hay không, hay là nó còn tiết kiệm nhiên liệu hơn. Thì lát nữa sẽ đến nơi thì sẽ review cho anh em xem sao. Rồi, vậy là em đã hoàn thành cái cung đường Sài Gòn Vũng Tàu và quay trở về. Thì với cái lượng tiêu thụ nhiên liệu ở chiều đi 2 người chạy trong vòng 2 tiếng từ Sài Gòn đi Vũng Tàu thì cái số lượng tiêu thụ nhiên liệu là của em là 6,8 lít trên 100 cây. Nhưng mà ở chiều về, mặc dù là với số người lớn hơn, tức là 4 trở đến 4 người, thì quãng đường em từ trung tâm thành phố Vũng Tàu cho về đến sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh thì lượng tiêu thụ nhiên liệu chỉ còn 6 lít 6. Thì như vậy là đây là một cái con số tiêu thụ nhiên liệu mà tốt nhất từ trước đến giờ. Vì là thường thì em vẫn chạy với cung đường như vậy thì sẽ hết độ khoảng 6 lít 7 cho đến 6 lít 9. Chưa bao giờ xuống đến dưới 6 lít 7 cả. Mà lại lần này lại chở tới 4 người thì như vậy là rõ ràng là cái lọc gió này có lượng tiêu thụ nhiên liệu tốt hơn. Thì tất nhiên là nó có thể là do tùy từng anh em, cách anh em chạy khác nhau, nhưng mà rõ ràng là cái lọc gió này nó sẽ không làm tăng cái lượng tiêu thụ nhiên liệu, mà đổi lại thì lại bù lại thì lại có cái công suất lớn hơn, xe bốc hơn và chuyển số đều hơn. Thì đấy là những cái lợi ích của lọc gió. Thì em nghĩ là chắc là em sẽ giữ lại cái lọc gió này xài thôi. Rồi, cảm ơn các anh em.